Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Vào mùa hè oi bỗng nhiên tuyết rơi, chiếc xe địa hình của ba tôi chỉ còn một chỗ trống. Em gái tôi quyết đoán chiếm lấy chỗ đó. Trước lời cầu xin đầy nài nỉ của tôi, gia đình lại bảo tôi phải rộng lượng. Sau đó, họ lấy hết tất cả thức ăn. Không chút thương tiếc, vứt tôi vào trong tuyết lạnh khi chỉ mặc áo mỏng, để tôi tự sinh tự diệt. Nhưng sau đó tôi đã thức tỉnh năng lực băng giá trong cơn tuyết. Dùng năng lực để dẫn dắt mọi người vượt qua an toàn, coi thường đã trở thành anh hùng. Còn gia đình tôi lại phải chịu sự khinh miệt, bị kẻ ác cướp đi thức ăn và quần áo, sống chết trong cái lạnh thấu xương. Khi tôi mở mắt ra, tôi lại trở về ngày chạy trốn ấy. Lời của ba tôi vang lên một lần nữa. Nhìn khuôn mặt giả vờ buồn bã, giả tạo của ông, tôi chỉ thấy buồn nôn. Không quan trọng. Dù sống lại một lần nữa tôi cũng vẫn là người cứu thế. Gia đình này không cần cũng được. Nhưng khi tôi vừa định chủ động ở lại, em gái tôi, Hàn Thiên Thiên, lại vội vàng chắn trước mặt tôi. Tôi nhìn em ấy với vẻ mặt kiên định. Chẳng bao lâu, em ấy lại tỏ ra một biểu cảm đầy thù hận. Đừng có mà mơ. Chị chỉ may mắn thôi, đừng tưởng mình tài giỏi. Kiếp này năng lực thức tỉnh sẽ là của tôi. Người cứu thế cũng là tôi. Liệu Hàn Thiên Thiên cũng đã sống lại sao? Mặc dù ba tôi đã hỏi ý kiến chúng tôi lần trước, nhưng trong lòng họ đã có câu trả lời từ lâu. Em gái và em trai là cặp song sinh, sống với cha mẹ ở thành phố từ nhỏ. Còn tôi, đứa con nhỏ đã bị bỏ lại cho ông bà nuôi. Ai quan trọng hơn ai không cần phải nói. Nhưng bây giờ, ba lại bất ngờ vỗ vai Hàn Thiên Thiên và gật đầu với ánh mắt đầy nước mắt. Thiên Thiên, con thật là niềm tự hào của ba mẹ, không như những người chỉ biết ích kỷ. Ba liếc nhìn tôi với ánh mắt đầy khinh miệt. Ngay sau đó, ông mở cửa xe và lấy ra một đống thức ăn, đặt xuống đất. Con giữ lại ăn đi. Nhớ phải sống thật tốt. Ba mẹ sẽ đợi con giúp ba mẹ có một cuộc sống tốt đẹp. Họ sao lại dễ dàng đồng ý như vậy? Hàn Thiên Thiên, cô ấy là đứa con cưng của họ mà. Một ý tưởng lớn bất ngờ nảy sinh trong đầu tôi. Liệu cả gia đình này có sống lại không? Ba mẹ, em trai, tôi nhất định sẽ sống tốt. Mọi người nhanh chóng đến khu vực an toàn đi. Hàn Thiên Thiên rơm rớm nước mắt gật đầu, nhìn tôi với ánh mắt đắc ý. Lần trước tôi bị bỏ rơi tàn nhẫn như thế. Đừng nói đến thức ăn nữa, ngay cả một chiếc áo ấm cũng không để lại cho tôi. Cả nhà vô tình lái xe địa hình rời đi, để mặc tôi đuổi theo trong cơn điên cuồng. Nhưng khi thấy tôi bị bỏ rơi, tôi lại thức tỉnh năng lực, là vinh quang vô hạn. Cả gia đình lại ghen tị. Tôi giơ tay lên, một bông tuyết lập tức kết lại trong tay tôi. Tôi cười nhạo, chỉ thấy cả nhà này thật đáng thương. Họ nghĩ rằng chỉ cần chịu đói chịu lạnh trong cơn bão tuyết là có thể thức tỉnh năng lực sao? Thật ra năng lực này tôi đã có sẵn từ khi sinh ra. Chỉ là tôi từ nhỏ đã sống ở miền Nam ấm áp, không có cơ hội để thức tỉnh mà thôi. Ngay lúc này, em trai tôi tiến đến và tát tôi một cái thật mạnh. Đều tại chị, đồ đê tiện. Chị hai phải ở lại đây chịu lạnh. Tôi cảm nhận được sự đau đớn trên mặt, muốn dùng năng lực để đóng băng tên em trai to khỏe này. Nhưng tiếc là tôi mới chỉ ở giai đoạn thức tỉnh ban đầu, chưa đủ khả năng để tạo ra một mũi nhọn băng, không có sức phản kháng. Em trai tôi khỏe như trâu. Nếu cậu thật sự quan tâm chị em gái mình như vậy, thì lên xe đi. Để tôi ở lại đi. Nói xong tôi định bước vào cơn bão tuyết. Thật buồn cười là họ lại lo lắng. Ba tôi vội vàng chạy đến nắm lấy tôi và khuyên bảo. Nana, đừng trách em trai con. Em trai mới 18 tuổi, em ấy hiểu gì đâu, em ấy chỉ đang đùa thôi. Lên xe đi. Mẹ tôi cũng phụ họa từ bên cạnh. Đúng rồi, con là chị cả. Phải rộng lượng một chút. Em trai chỉ mới tát con một cái thôi mà. Đừng giận em ấy nữa. Tôi nhìn em trai không chút lo lắng, im lặng bị ba đẩy lên xe. Chiếc xe địa hình rộng lớn giờ đây đã bị chất đầy đủ thứ đồ đạc. Chỗ ngồi phía sau rất chật hẹp. Trong xe lạnh thấu xương, nhưng để có thêm xăng đến khu an toàn, ba tôi không bật điều hòa. Mọi người đều mặc áo khoác dày run lẩy bẩy, còn tôi chỉ có một chiếc áo khoác mỏng manh. Tôi chưa bao giờ rời miền Nam ấm áp, vì vậy tôi không chuẩn bị áo ấm. Họ có áo khoác dày là vì họ đã bỏ tôi lại khi tôi đi chơi ở vùng tuyết Bắc, mua cho họ. Nhưng có hay không cũng không quan trọng nữa. Dù sao tôi cũng là người sở hữu năng lực. Dù chỉ mặc ít như vậy, cơ thể tôi vẫn rất ấm áp. Cảm giác có chút đói, tôi tiện tay lấy một gói bánh quy chuẩn bị ăn. Chưa kịp đưa lên miệng, bánh quy đã bị giật đi mất.
Và tôi nghe thấy em trai đang gào lên từ bên cạnh. Cậu là đồ vô dụng, ăn cái gì, tham ăn hơn cả lợn. Ăn xong rồi chúng tôi sẽ ăn cái gì? Lẽ ra tôi nên vứt cậu lại cho xong. Cùng lúc đó, mẹ cũng từ ghế phụ nói với tôi một cách bất mãn. Nana, mọi người đều đói cả. Cậu ăn ở đây, cậu thấy có ngại không? Vì đã để lại khá nhiều thức ăn cho Hàn Thiên Thiên, làm cho lượng thức ăn trong xe giảm nhanh chóng. Dĩ nhiên là không thể để lãng phí. Tôi lườm một cái rồi trực tiếp mở cửa xe. Gió tuyết lập tức tràn vào trong xe đang chạy. Nếu không cho tôi ăn, thì đừng ai sống sót nữa. Hành động của tôi làm cả gia đình hoảng sợ vô cùng. Ba tôi hoảng loạn không biết làm gì, đâm xe vào cột điện bên cạnh. May mà xe chạy không nhanh, nên không có tai nạn xảy ra. Em trai tức giận đến mức muốn chết, nắm lấy cổ áo tôi định đánh. Nhưng ngay lúc đó, một nhóm đàn ông bịt mặt lao ra, chĩa súng vào chúng tôi bảo không được cử động. Quỳ xuống ngay. Lần trước chắc không có cảnh này. Ba mẹ tôi sợ đến mức run rẩy, chỉ có thể run rẩy làm theo. Các người làm gì vậy? Làm như vậy là phạm pháp đó. Em trai tôi dựa vào thân hình cao lớn, định lên trên đối phó, nhưng người cầm đầu bắn một phát lên trời. Lập tức làm cậu ấy sợ hãi quỳ xuống đất. Phạm pháp thì tôi sẽ xử lý. Lấy hết đồ quý giá trên xe của họ, còn thức ăn cũng phải lấy hết. Nghe thấy sẽ bị cướp, mẹ tôi lập tức hoảng hốt. Bà ấy là người rất tham tiền, xe có không ít vàng bạc trang sức, mất đi sẽ đau đớn hơn là bị đánh. Anh ơi, xin anh đừng lấy đồ của chúng tôi. Thế này đi, con gái tôi mới 22 tuổi. Cô ấy rất xinh đẹp. Tôi đưa cô ấy cho các anh. Các anh thả chúng tôi đi. Nghe xong tôi chỉ biết cười, không phải sao? Chị à, chị có nghe những gì mình đang nói không? Dù sao tôi cũng là con gái ruột của các người. Giờ đây chính con gái ruột này đang trả ơn cho các người. Nuôi con lớn thế này, làm chút công lao có sao đâu. Em trai tôi cũng từ bên cạnh lên tiếng. Chị ăn đầu nhà chúng tôi, dùng đồ của chúng tôi. Cả bao nhiêu năm qua, đã là lòng tốt rồi. Chưa hết đâu. Chỉ là bảo chị ngủ với mấy anh thôi mà. Đi theo anh ta, có thể bảo đảm chị ăn uống không lo. Các người nuôi tôi. Tôi nhớ là tôi từ nhỏ đã bị bỏ lại ở nhà ông bà. Ngay cả học phí đại học cũng là tôi vay mượn tiền học bổng. Các người làm sao dám nói là lòng tốt hết mình. Tôi đặt câu hỏi đầy thẳng thắn, mỗi câu nói đều khiến họ im lặng. Lập tức làm ba mẹ và em trai ấp úng. Cả nửa ngày không nói được gì. Ngay lúc này, ba tôi im lặng từ trước đến giờ, bỗng mở miệng. Nana, đến giờ rồi, đừng có làm trẻ con nữa. Để cậu ấy đi cùng mấy anh, không phải bảo cậu chết đâu. Yên tâm, đợi em gái con thức tỉnh đi. Ba chưa nói xong, đã bị mẹ tôi kéo một cái. Lập tức không nói gì nữa. Tôi nhìn khuôn mặt của họ, bỗng nhiên cười lớn vài tiếng. Để tôi đi với mấy anh đây. Ba mẹ và em trai vui mừng khôn xiết, mới định lên xe chuẩn bị trốn chạy. Không phải các người cướp chúng tôi sao? Có thể đừng có đạo đức nghề nghiệp quá không? Dù tôi đi với các người, nhưng đồ trên xe các người vẫn có thể cướp mà. Vàng bạc, trang sức đầy đủ. Em trai tôi mắng tôi, định lên đánh tôi, nhưng lại bị người đàn ông bên cạnh đá ngã xuống đất. Cô bé này có lẽ không ngốc anh trai à? Đợi chút, tôi sẽ cho cô nếm thử. Người đàn ông cười khẩy, ra lệnh cho thuộc hạ lấy hết đồ trong xe. Ba mẹ đứng bên cạnh lo lắng, muốn ngừng lại nhưng lại sợ súng. Chỉ có thể chuyển hết mọi trách nhiệm lên tôi. Hàn Nana, sao cậu lại đối xử với chúng tôi như vậy? Chúng tôi đã làm sai cái gì? Ba tôi gầm lên. Tôi không trả lời ông ấy, mà nói với người đàn ông, anh trai. Chiếc xe đó cũng khá tốt. Chìa khóa đang trong túi quần của ba tôi. Người đàn ông lấy chìa khóa xe, đánh ba mẹ và em trai tôi một trận, rồi vứt họ như chó chết bên cạnh, dẫn tôi đi nhìn về phía xa. Hàn Nana, cậu không có phúc đâu. Cứ đợi em gái thức tỉnh năng lực đi. Đến lúc đó, cậu sẽ quỳ xuống như chó, vẫy đuôi cầu xin chúng tôi. Lời của em trai và ba mẹ vọng lại sau lưng, nhưng rất nhanh bị gió cuốn đi mất. Còn về Hàn Thiên Thiên mà các người kỳ vọng, chắc giờ đã bị đông chết rồi. Đang suy nghĩ thì tôi cảm thấy có bàn tay lớn chạm vào người mình. Em gái à, trời lạnh thế này, cậu mặc ít như vậy, sao vẫn ấm thế? Không biết các nơi khác có ấm như vậy không?
Người đàn ông cười một cách xấu xa, cầm bình siêu, đứng bên cạnh, dự tính có ý đồ xấu với tôi. Tôi cảm thấy cậu ta rất tức giận. Cảm ơn nhé. Tôi mỉm cười nhìn anh ta, nhưng trong mắt anh ta thì tôi thật sự còn đáng sợ hơn cả ác quỷ trong địa ngục, bởi vì trong ánh mắt kinh ngạc của anh ta phát hiện mình dần dần biến thành một bức tượng băng. Với kinh nghiệm của kiếp trước, kiếp này tôi tiến bộ rất nhanh. Chỉ trong vài giờ ngắn ngủi, dù chưa thể điều khiển gió tuyết, nhưng đóng băng một người thì tôi dư sức làm. Nhưng tôi hơi vụng về, chỉ đi nửa ngày mà. Cuối cùng tôi mới đến, ngày hôm sau mới tới được khu an toàn. Xuống xe, tôi chịu sự kiểm tra và đăng ký của nhân viên. Đang chuẩn bị vào. Con tiện nhân này, sao lại có thể xuất hiện ở đây? Không biết từ lúc nào ba mẹ và em trai tôi đã đến. Tôi không thèm để ý họ, tự mình lấy ra một túi thức ăn từ trong xe. Lập tức họ nhìn tôi với ánh mắt ghen tị và báo cáo cho nhân viên bên cạnh. Không thể để con tiện nhân này vào khu an toàn. Cô ta là con gái chúng tôi, nhưng đã cướp xe và thức ăn của chúng tôi, rồi đẩy chúng tôi ra ngoài để tự sinh tự diệt. Thật không phải là người. Nhưng giờ là thời kỳ tận thế, ai còn có thời gian để ý đến mấy chuyện vô lý này. Sau khi báo cáo không thành, ba tôi tức giận đến mức mặt đỏ cổ đỏ. Đột nhiên ông nghĩ ra điều gì đó, vui mừng nói: con gái thứ hai của tôi là người có năng lực, là anh hùng cứu nhân loại. Chắc các người phải tôn trọng tôi đấy. Không thì tôi sẽ không để con gái tôi cứu các người đâu. Nhân viên rõ ràng đã hiểu chuyện, vội vã đi tìm lãnh đạo đến ngay lập tức. Bây giờ quỳ xuống và lạy chúng tôi vài cái, và hứa sẽ cúi đầu, phục tùng chúng tôi như một con chó từ nay. Nếu làm vậy, có thể chúng tôi sẽ tha cho mạng chó của mày. Vào lúc đó, một người đàn ông trông như lãnh đạo bước tới. Với vẻ mặt lo lắng, người đàn ông hỏi tôi: xin hỏi, có phải bạn có khả năng đặc biệt không? Không phải nó. Là con gái thứ hai của tôi, con bé chưa đến. Cái tên hèn hạ này sao có thể có khả năng đặc biệt được chứ? Mẹ vội vàng nói. Tôi cười lạnh, ngoài trời lạnh lắm. Hàn Thiên Thiên, một cô gái yếu ớt không thể làm gì. Có lẽ giờ này đã chết trong bão tuyết rồi. Tôi tạo ra một tinh thể băng trong tay. Khi tôi định đi theo lãnh đạo, bỗng nhiên từ xa vang lên một giọng quen thuộc. Là tôi chính là người có khả năng đặc biệt. Chỉ thấy Hàn Thiên Thiên không biết từ khi nào đứng ở đó. Bố mẹ và em trai nhìn thấy Hàn Thiên Thiên, cả nhà đều vui mừng vô cùng. Quả là số mệnh. Đúng vậy, lần này cậu ấy mặc ấm, còn có đủ thức ăn, không bị đóng băng là bình thường. Thật sao? Thật tốt quá. Chúng tôi hiện tại rất cần người có khả năng đặc biệt để giúp chúng tôi vượt qua khó khăn này. Mong bạn có thể thể hiện khả năng của mình. Lãnh đạo vui mừng nói. Đang háo hức nhìn Hàn Thiên Thiên, mong con bé thể hiện. Hàn Thiên Thiên rõ ràng có chút do dự, khuôn mặt có vẻ lúng túng. Dưới ánh mắt của mọi người, tất cả mọi ánh nhìn đều đổ dồn vào Hàn Thiên Thiên. Giống như con bé không thể xuống được nữa. Chỉ thấy con bé bắt đầu múa may trong không trung. Nhưng qua một lúc, chỉ thấy những mảnh băng vụn, không thấy một giọt nước nào. Cô bé à, đừng đùa nữa. Lúc này là lúc sinh tử của cả nhân loại. Không phải trò đùa đâu. Lãnh đạo rõ ràng không hài lòng, cau mày. Hàn Thiên Thiên gần như muốn khóc, nhưng lại không dám thừa nhận mình không có khả năng, chỉ có thể tiếp tục giả vờ làm điều thần bí. Ngay lúc này, tôi lén lút tạo ra một khối băng trên tay của Hàn Thiên Thiên. Hàn Thiên Thiên vui mừng kêu lên, lãnh đạo hưng phấn nhảy lên, vội vàng chào Hàn Thiên Thiên kính trọng. Khi đi qua tôi, dùng âm thanh chỉ tôi nghe được nói một câu: chị yêu quý, cuộc đời này đến lượt tôi trở thành cứu thế chủ rồi. Tôi nhìn bóng lưng con bé rời đi, cười nhạt một tiếng. Em gái yêu quý, đứng càng cao ngã càng đau. Có vẻ như em chưa hiểu, tôi đã không thể chờ đợi để thấy cảnh em bị vạch trần rồi. Em gái bị kéo đi, sau khi nói chuyện lâu lắm mới trở lại. Cả người như đang bay lên, tự mãn mặc dù sau đó con bé cũng không thể biểu diễn được năng lực, nhưng đã có thành công từ trước. Mọi người chỉ nghĩ là con bé vừa mới thức tỉnh, chưa thành thạo lắm. Ba mẹ, em trai, đợi chút. Sẽ có người đến sắp xếp phòng cho chúng ta. 4 người chúng ta sẽ không phải lo về cơm áo gạo tiền. Đến lúc đó, chúng ta 4 người có thể sống sung sướng. Ôi, xin lỗi quên mất chị rồi. Nhưng em chỉ xin một căn 3 phòng ngủ. Có lẽ chỉ có thể để chị ngủ ở phòng khách thôi. Có lẽ sẽ phải làm phiền chị rồi. Hàn Thiên Thiên đắc ý nhìn tôi, ánh mắt đầy khiêu khích. Nhưng tôi chỉ nhớ lại một ánh mắt khinh bỉ, khinh miệt nói không cần. Các người nhanh chóng lấy thêm đồ ăn thức uống đi.
Đừng để đến lúc bị vạch trần mà chẳng còn gì. Lời nói trúng vào chỗ yếu của cô ta. Hàn Thiên Thiên không giả vờ nữa, hung dữ bước tới muốn bắt tôi. Các người là người mới phải không? Một người to lớn đứng sau lưng chúng tôi. Bên cạnh có vài người, cầm gậy trong tay. Trông có vẻ không tốt. Hàn Thiên Thiên hơi tức giận, nhưng lại nghĩ mình là người có năng lực cao quý. Liền ngẩng đầu, kiêu ngạo gật đầu. Người mới phải dạy các người một ít quy tắc. Nơi này là của chúng tôi. Phải nộp tiền bảo vệ. Đồ ăn, đồ uống hoặc vàng bạc trang sức đều được. Ngày tận thế vừa mới đến, trật tự mọi mặt bị sụp đổ. Đừng để cho bọn này có cơ hội lợi dụng. Em trai lập tức dùng quyền của mình đi tới. Ai ngờ tên to lớn đó cũng chẳng chút kiêng nể. Một cái tát đã đánh anh ta ngã lăn ra đất. Em trai tôi bị tát ngã xuống đất ngay lập tức. Hàn Thiên Thiên nuốt nước miếng một cách mạnh mẽ. Cả người không thể ngừng run rẩy, nhưng vẫn cố gắng nói ra. Tôi là người có năng lực. Tin không? Một lát nữa tôi sẽ đồng đá tất cả các người thành tượng băng. Nghe xong câu này, một vài người đàn ông nhìn nhau. Sau đó cười khẩy nhưng không hạ tay. Thấy con trai bị đánh, mẹ tôi đau lòng vô cùng, vội vã chạy lên, cào vào tên to lớn mấy cái. Hành động của mẹ tôi khiến tên to lớn tức giận hoàn toàn. Anh ta quay lại, đấm đá mẹ tôi và ba tôi một trận tơi bời. Còn tôi đã kịp thời chạy ra khỏi trung tâm xung đột, đứng một bên quan sát từ xa. Nhìn thấy mọi người xung quanh càng lúc càng đông. Vào lúc Hàn Thiên Thiên la lên và ra tay, tôi tập trung năng lượng lạnh, biến những người đáng ghét thành những bức tượng băng. Ngay lập tức không gian xung quanh chìm vào một mùa đông lạnh giá. Không biết ai là người phá vỡ sự im lặng đầu tiên. Ngay sau đó, mọi người bắt đầu chuẩn bị hành động. Đột nhiên, khuôn mặt của Hàn Thiên Thiên hiện lên một nụ cười kiêu ngạo. Lúc này, bà tôi chớp mắt một cái, đi đến trước đám đông, đọc to một câu. Con gái tôi đến đây để cứu các người. Mặc dù con gái tôi có năng lực, nhưng cũng không phải chó không. Các người phải chứng minh thái độ của mình, chứng minh xem các người có xứng đáng được cứu không. Rất nhanh, mọi người bắt đầu lấy đồ ra. Một số người bắt đầu, những người khác lần lượt làm theo. Đưa ra đủ thứ, ai cũng sợ đưa ít sẽ bị bỏ qua. Còn tôi từ đầu đến cuối đều đứng ở một bên, lạnh lùng quan sát tất cả mọi chuyện. Cứ cười đi, chẳng bao lâu nữa các người sẽ không cười nổi nữa đâu. Những ngày tiếp theo, nhiều người đã đem hết tất cả tài sản của mình để tìm kiếm sự bảo vệ. Những người phụ trách khu vực dù biết rõ chuyện này, nhưng vì tương lai của loài người, họ chỉ có thể giả vờ không thấy. Còn tôi thì cố gắng tránh xa họ, để tránh gây ra chuyện phiền phức. Khu an toàn thật sự quá nhỏ, nhìn thấy nhau mỗi ngày. Ngày hôm đó, tôi thấy Hàn Thiên Thiên đứng bên cạnh với vẻ mặt kiêu ngạo. Em trai đang đánh một cậu bé khoảng 13, tôi nhíu mày bước nhanh tuổi đến, đạp em trai ra xa. Khi năng lực thức tỉnh càng mạnh, thể chất của tôi cũng càng ngày càng tốt. Tôi đã đá em trai nặng hơn 180 cân, ngã lăn ra đất. Em trai tôi lồm cồm bò dậy, vừa định nổi giận, nhưng khi thấy là tôi, anh ta ra là con danh này à? Sao lại đột nhiên xuất hiện vậy? Chẳng lẽ nhìn thấy chúng tôi sống tốt mà ghen tị, muốn hòa nhập với chúng tôi sao? Tôi nói cho mày biết, bây giờ thì muộn rồi. Dù mày có quỳ xuống cầu xin, tôi không trả lời câu nói của anh ta, chỉ khinh thường nhìn anh ta từ đầu đến chân. Thật là một kẻ ngốc. Quả thực là một tên hề. Hàn Thiên Thiên hét lên một tiếng, vung tay muốn đông lạnh tôi, nhưng rõ ràng chẳng có gì xảy ra. Sao vậy? Hình như mày là pháo giấy rồi. Lúc này mọi người xung quanh bắt đầu xì xào, nghe thấy lời bàn tán xung quanh. Hàn Thiên Thiên mặt đỏ bừng như muốn rơi máu. Lúc này, lãnh đạo khu vực vội vã chạy đến. Lãnh đạo hiểu rõ câu chuyện, chỉ có thể bất đắc dĩ nói với tôi nghĩ hẳn là có hiểu lầm ở đây. Nếu không thì thế này đi, ông xin lỗi Hàn Thiên Thiên, vậy là mọi chuyện sẽ qua. Cuối cùng tôi không nhịn được nữa, muốn vạch trần tất cả. Nhưng ngay lúc này, một cơn gió nhẹ thổi qua. Ngay sau đó, bầu trời cuồng phong nổi lên, mưa tuyết bắt đầu rơi. Và ở nơi không xa, một cơn lốc xoáy khổng lồ đang từ từ tiến về phía tôi. Sao cơn bão đầu tiên lại đến nhanh như vậy? Kiếp trước, tôi đã trải qua 3 tháng tìm kiếm, mới thấy cơn bão đầu tiên xuất hiện. Và cơn bão lúc này đến thật sự quá sớm. Lãnh đạo khu vực sợ hãi, chân tay run rẩy, nhìn qua bên cạnh, lại phát hiện Hàn Thiên Thiên, người được coi là người cứu thế, cũng sợ hãi, thân thể run rẩy. Đây là cái gì vậy?
Chạy đi, nói xong liền quay người muốn chạy. Nhưng hắn lại bị người phụ trách khu vực bắt giữ. Cô không thể chạy. Cô là người cứu thế mà. Nhanh, dùng năng lực của cô cứu mọi người đi. Mạng sống của hơn 50,0 người trong khu an toàn này đều phụ thuộc vào cô. Đúng rồi, tôi là cứu thế. Tôi làm được mà. Trước cổng khu an toàn, Hàn Thiên Thiên vung tay, gào thét đau đớn. Nhưng dù hắn cố gắng thế nào, cũng không có chút phản ứng nào. Người phụ trách khu vực quỳ xuống, khóc nức nở. Tôi bước tới, bước đi kiên quyết. Trước mắt người phụ trách và ánh mắt ngạc nhiên của Hàn Thiên Thiên, tôi bước đến gần. Ngay sau đó, tôi giang tay ra, chỉ trong nháy mắt, tôi đã đóng băng cả cơn lốc xoáy. Đóng băng cơn lốc xoáy ngay tại chỗ. Sau khi làm xong tất cả, tôi quay lại, phát hiện tất cả mọi người đều đang nhìn tôi chằm chằm. Tất nhiên, bao gồm ba mẹ và em trai em gái. Sau tiếng hoan hô, đột nhiên, ba mẹ và em trai tôi lớn tiếng kêu lên. Gia đình này toàn là kẻ lừa đảo, lợi dụng danh nghĩa cứu thế chủ để lừa tiền, lừa tài sản, bắt nạt đàn ông và phụ nữ. Mọi người đừng để chúng thoát. Ba người họ bị đánh đến khóc lóc thảm thiết, kêu la không ngừng, vươn tay cầu xin tôi cứu họ. Giống như lúc tôi bị họ bỏ lại, cầu xin họ từ phía sau xe. Chẳng mấy chốc họ không còn tiếng động nữa. Người phụ trách khu vực đứng bên cạnh, vội vàng kéo tôi, muốn tôi ngừng lại. Tôi không quan tâm, vì mọi chuyện đã quá muộn. Họ đã bị đánh chết rồi. Một buổi chiều 10 năm sau, ánh sáng mặt trời rực rỡ, tôi đến phòng bệnh ở tầng cao nhất của bệnh viện tâm thần. Qua cửa sổ, tôi thấy Hàn Thiên Thiên tóc tai bù xù, miệng lẩm bẩm không ngừng. Tôi là đấng cứu thế, là vị thần cứu rỗi các người. Tôi là đấng cứu thế,